chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đến với bài toán checking và đếm vật thể sử dụng row V5 và deep sort. Ở đây thì mình sẽ sử dụng mã nguồn mở row V5 deep sort với PyTorch và sử dụng row V5 trên GitHub. Đây sẽ video ví dụ của mình. Đây. Nó sẽ đếm các ô tô trên đường cao tốc thông qua cái vạch này. Đó. Thì tại sao lại dùng row V5 và deep sort? Thì các bạn đã biết về row V5 là một thuật toán nhanh, chính xác để phát hiện vật thể, và deep sort chính là một thuật toán để checking vật thể. Deep sort nó có hai điểm chính chúng ta cần lưu ý, đó chính là cái thuật toán sử dụng nó sẽ dùng một là khoảng cách để tính được cái vị trí của các book, để tìm được cái khoảng cách giữa các book để liên kết những cái frame trước và frame sau. Hai chính là khoảng cách cosine giữa các vector x, giữa các vector đặc trưng của các book, sử dụng một mô hình deep learning. Đó là hai điểm nổi bật, hai điểm chính của thuật toán deep sort này. Và đối với các thuật toán về checking vật thể thì nó sẽ có hai cái chính. Cái nhất là về vấn đề tìm mối liên kết giữa các book trước và book sau, giữa các vật thể trước và sau của frame trước và frame sau, thì nó cần tìm được cái nó phải tính toán được cái sự liên kết giữa các book đó. Cái thứ hai đó chính là vòng đời của các checking, của các book mình checking. Thì ở đây sẽ deep sort nó sẽ có ba bước chính của vòng đời. Nó sẽ là một là khởi tạo, hai là theo dõi book, ba chính là remove đi, xóa cái book đó khỏi bộ nhớ. Thì thực ra chúng ta sẽ cùng cạt ở đây mình sẽ tạo một biến môi trường mới. Khi các bạn tạo một project thì chúng ta nên tạo môi trường ảo, một biến môi trường đây, mình sẽ thường hay dùng ven. Sau khi tạo xong thì chúng ta sẽ kích hoạt. Các bạn ở đây ấn Ctrl Shift P trên Visual Code, sau đó chọn gõ Python, Select Interpreter. Ở đây nó sẽ gợi ý recommend mình nó ven số Python, và chúng ta sẽ bật lại terminal. Đây, khi chuyển ven đây thì chúng ta đã kích hoạt được môi trường. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện clone hai project này. Một là row V5 deep sort với PyTorch, hai là row V5 để chạy. Đây sẽ hit clone. Ok, đây sẽ row V5. Chúng ta sẽ xóa cái file row V5 đi để clone nó về. Ok. Vậy là chúng ta đã có ở đây. Tiếp theo mình sẽ copy file video của mình vào. Ở đây mình sẽ có video ví dụ, sẽ là traffic MB4 mà mình đã giới thiệu ở đầu video.
Tiếp theo chúng ta sẽ xem file chắc này nó sẽ làm gì. Thu nhỏ vào này. Đầu tiên sẽ là chúng ta sẽ thực hiện khai báo các thư viện cần thiết để chạy Go V5 và thuật toán DeepShot. Tiếp theo chúng ta sẽ thêm các thông số, sẽ cả các thông số để chạy. Thứ nhất, đây sẽ Go Modern. Ở đây sẽ là các modern được free trên tập dữ liệu Coco. Default sẽ là Go V5M, nhưng mà mình sẽ sử dụng Go V5N bởi vì đây sẽ là một thuật toán một cái mô hình nhỏ và nhẹ, giúp chúng ta sẽ chạy nhanh hơn mà vẫn đáp ứng được cái độ chính xác cần thiết. Tiếp theo sẽ là mô hình của DeepShot. Thì trong DeepShot nó sẽ dùng một mạng neuron, một mạng deep learning để nó sẽ trích xuất các đặc trưng của các book. Ở đây sẽ sử dụng OSNet X025. Biến thứ ba, tham số thứ ba cần truyền vào đó chính là suộc nguồn. Nguồn ở đây nó sẽ default là 0, có nghĩa là khi chúng ta sử dụng welcome. Còn ở đây vì mình sử dụng một nguồn khác, nguồn video, thì mình sẽ sửa chỗ này. Fit. Ok. Đây output đâu ra. Đây sẽ là khi chúng ta đọc video này, nó sẽ chia thành từng frame. Mỗi frame thì nó sẽ có các bước xử lý, sẽ resize lại frame để đưa vào mô hình. Ở đây nó sẽ resize về 640. Thì khi chúng ta giảm cái image size này xuống thì nó sẽ giúp mô hình detect nhanh hơn, inference nhanh hơn, nhưng đồng nghĩa đó nó là cái độ chính xác nó sẽ có thể bị giảm xuống. Các biến tiếp theo là về ngưỡng tin cậy của thằng Go V5 của các class và EU. Ở đây thì mình sẽ tăng lên một chút cho làm giả. Device mặc định sẽ là CPU. Khi mà các bạn sử dụng GPU có thể sửa đây thành 0 đối với khi máy các bạn có một GPU. Có nhiều GPU thì các bạn có thể chọn các đối số khác. Tiếp theo sẽ là show video. Ở đây mình sẽ chọn true, sửa chỗ này thành false để thể show video để xem. Vì mô hình detect sử dụng là Go V5 trên tập dữ liệu Coco nên nó sẽ có, ở đây nó sẽ là 81 lớp tính cả background. Class này để chúng ta nọc ra các đối tượng ở trong các lớp đó, nọc ra các lớp mà chúng ta quan tâm. Ví dụ đây có thể là 2 chẳng hạn, là K. Và các đối số bên dưới sẽ nâng cao một chút nếu các bạn đi tìm hiểu sâu thêm về thằng Go V5 này, DeepShot này. Tiếp theo chúng ta sẽ đi đến cái hàm chính nó xử lý, đó chính là hàm detect. Đây là đầu vào của chúng ta, suộc này, output này, rồi V5 này mà chúng ta đã giới thiệu ở trên. Nếu nó các com thì nó sẽ suộc thành 0. Ở đây nó sẽ khởi tạo một cái đối tượng DeepShot của class DeepShot ở đây. Như mình đã nói thì DeepShot nó sẽ sử dụng những cái khoảng cách để nó tính được một cái code matrix. Từ code matrix đấy nó sẽ liên kết được các book và nó sẽ tính toán được quản lý các chắc dựa trên thằng class DeepShot này. Đây sẽ config của nó. Modern Time OS X25, khoảng cách giữa các vector 0.2, khoảng cách EU 0.7,
Max S30 thì cái này sẽ là thời gian để vật thể đó được checking mà không bị biến mất sau khi mà nó bị miss ở các frame tiếp theo. Ví dụ ở frame đầu tiên chúng ta xác định được chắc chúng ta ở khi chúng ta đang checking vật thể có ID là 3 chẳng hạn, thì sau các frame tiếp theo nó lại không bắt được cái ID 3 đó, nó không liên kết được, nó không tìm được cái book nào nó liên kết đến cái thằng ID 3 đó, thì nó sẽ có một thời gian chờ, đó là 30 frame tiếp theo. Nếu 30 frame tiếp theo nó không tìm được nào để map với thằng ID 3 đó thì nó sẽ xóa khỏi ID 3 khỏi bộ nhớ chắc của thằng DeepSoft này. Nói nít nó là số lượng. Ví dụ khi chúng ta detect được một ID mới, chúng ta sẽ cần khởi tạo chắc đó, và thằng chắc đó nó sẽ nằm trong một cái giai đoạn nó là chờ để thử thách. Ví dụ trong 3 phase tiếp theo mà nó vẫn tìm được một cái book để liên kết với thằng ID 3 đó chẳng hạn, thì nó sẽ chuyển cái frame đó đang trong tình trạng chưa sẵn sàng thành trạng thái confirm. Nó sẽ gắn cái ID cho thằng book đi được detect sau 3 frame liên tiếp. Nó sẽ một vài đầu vào chính của chúng ta. Ở đây mình sẽ chạy thử. Đầu tiên chúng ta cũng cần cả pin into cả các thư viện cần thiết để chạy. Đây dụ OpenCV này, talk ready để checking người. Sẽ mất chút thời gian đây. Ok, ở đây sau khi gài xong thì có một cái dụ talk ready. Nếu các bạn muốn sử dụng này thì các bạn cần phải ok ở đây. Sau khi git về thì cần chạy thêm một bước này nữa. Nó sẽ clone ready về với đây cho bạn. Ở đây trong thằng DeepSoft. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử. Ok, như các bạn thấy nó sẽ download mô hình Zoe V5 ở đây, Zoe V5N ở đây, và nó chắc không chính xác lắm. Ở đây để tăng độ chính xác thì nó có thể thay đổi một số các thông số của thằng DeepSoft, ví dụ khoảng cách giữa các vị trí giữa các book. U 0.7 khá là cao. Trở lại rồi. Ok. Sau khi
Sau khi chúng ta giảm thông số div xuống thì nó sẽ giúp cho các book này, các ID nó đỡ nhảy hơn, đỡ bị đổi chỗ cho nhau. Muốn tắt thì các bạn có thể ấn Q vào trong cửa sổ đang chạy. Tiếp theo đến thằng chắc. Đấy, sau khi chúng ta khởi tạo thằng deep shot và ta sẽ loát các mô hình detect với mô hình Duo V5, device, CPU, image size. Ở đây H sẽ dành cho để tăng tốc, show video, webcam. Chúng ta không dùng webcam, chúng ta dùng video thì nó sẽ trỏ đến một cái file nó image đây, nó sẽ tạo một cái luồng để trích xuất ra các frame trong video, và cái luồng chính của ta sẽ lấy các frame đó để xử lý. Đây sẽ là lấy name và color cho từng class. Tiếp theo đến hàm xử lý chính, thì đây nó sẽ đọc các frame được trích xuất từ cái luồng load image này. Luồng load image này nó sẽ đọc video, nó sẽ trích xuất ra các frame. Các frame đó đã được xử lý để có thể đưa vào mô hình Duo V5. Sau khi chúng ta sẽ đọc, đây sẽ có ảnh ban đầu và ảnh đã được xử lý, kèm theo đó sẽ là đường dẫn đến file chúng ta new. Đây sẽ là ảnh được xử lý để đưa vào mô hình Duo V5. Thực hiện to device này, chuyển thành form 5B này, sau đó normalize về bằng cách chia cho 255 để đưa nó về các giá trị từ 0 đến 1. Đây, predict nó sẽ thực hiện detect, tìm những vật thể trong ảnh. Sau khi có kết quả đưa qua một bước xử lý non-max spread. Sau khi có được book detect rồi thì nó sẽ bắt đầu đưa vào trong deep shot. Đây, nếu if that not none, tức là nếu có phát hiện vật trong ảnh thì nó sẽ bắt đầu xử lý, biến đổi để đưa vào class deep shot. Trong này sẽ có hai cái, một là confidence, hai là class. Confidence để so sánh với cái ngưỡng chúng ta đặt ban đầu. Nếu mà cái confidence này nó nhỏ hơn ngưỡng thì nó sẽ bỏ qua luôn cái book đó và sẽ không tiếp tục chạy trong deep shot nữa. Class nó sẽ thực hiện để chúng ta có thể lọc các class. Ví dụ trong cái mô hình này là mô hình được trên với bộ diện Coco thì nó sẽ có tầm 80 class cộng 1 background. Thì chúng ta chỉ muốn detect, nhận diện, nhận dạng một cái class trong đó thì chúng ta sẽ sử dụng biến cái class này để lọc ra. Deep shot sẽ thực hiện update. Update và khởi. Nếu mà những frame đầu tiên nó sẽ là các detect, nó sẽ detect các book đầu tiên thì nó sẽ bắt đầu khởi tạo. Nếu khi các book đó nó không map với bất kỳ cái chắc nào trong cái bộ dữ liệu của nó, nếu mà nó đã chắc rồi thì nó chỉ đơn giản nó
gắn ID nó vào. Để xem cái giá trị trả về này là gì thì chúng ta có thể xem nó vẽ ra. Nếu cái giá trị trả về nó lớn không, tức là có chắc trong ảnh, thì nó sẽ trả về cho chúng ta: một là book của vật thể, hai là ID chắc, ID đây sẽ là ID chắc, và sẽ class và thực hiện vẽ trong book đó. Thì để thực hiện cái bài toán đếm số xe này thì chúng ta sẽ cần phải có một cái đường nằm mốc và xác định được khi nào xe nó đi qua mốc đó thì chúng ta sẽ đếm, tăng cái bit đếm lên. Ví dụ đây sẽ book label book. Thì ý tưởng nó sẽ là chúng ta sẽ dùng điểm ở tâm book. Sau khi đi qua cái đường line đó thì chúng ta sẽ thực hiện tăng bit lên 1. Thì đầu tiên để lấy được cái book thì chúng ta sẽ vẽ cái điểm ở chính giữa, sử dụng OpenCV. Đây, chúng ta sẽ thực hiện vẽ. Đây, chúng ta sẽ thực hiện số OpenCV. P1, P2 Rectangle. Ok. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ thực hiện vẽ một cái dấu chấm ở giữa book, thì chúng ta sẽ việc vẽ một cái hình tròn đây với tâm sẽ được xác định bằng P1 và P2. Ví dụ P1 chẳng hạn. Radius, bán kính 3, color twin, ok. Vậy là điểm P1 nó sẽ là điểm trái trên. Và P2 nó sẽ điểm phải bên dưới. Thế thì điểm tâm của book này nó sẽ nằm ở đâu? P1 đầu tiên nó sẽ nằm ở book 1. Chúng ta sẽ điểm x của nó. Sẽ bằng điểm x của book 1 cộng với W chia 2. W chính là chiều rộng của book. Chiều rộng của book sẽ bằng book 2 trừ đi book 0. Tất cả chia cho 2. Tương tự vậy đối với điểm Y, nó sẽ là
chút. Ok, vậy là nó có được điểm tâm. Bây giờ chúng ta sẽ cần xác định một đường line. Một đường thẳng để có thể xác định được cái vạch khi nào mà điểm tâm nó đi qua. Ở đây là im sâu. Trước khi im sâu là phải vẽ này start point và end point chính là điểm P1 và P2 của book, điểm bên trái bên trên và bên phải bên dưới. Ok, start point. Chúng ta sẽ lấy xếp của thằng Y10 này, chiều dài tức là chiều dài và chiều rộng của ảnh của frame ấy. Nó sẽ là Y10 sẽ không. Ok, đây. Mình sẽ xác định ở điểm gần bên dưới. Color các bạn thể chọn bất kỳ không. Thì nét 2. Rồi chúng ta sẽ thử vẽ xem nó sẽ nhìn ra. Đây, đường màu xanh của chúng ta chính là điểm vạch để xác định bế mất thải. Tiếp theo chúng ta cần phải tìm được cái even khi cái điểm đó đi qua cái đường line màu xanh này. Ví dụ đây là mình có ID, mình sẽ tạo một cái biến đếm ở trên này. Cao và tạo bản đồng 0 và một biến được lưu trữ, một list để lưu trữ những cái vật thể khi đã được đi qua vạch thì chúng ta sẽ lưu nó trong một list, một danh sách để chúng ta không đếm lại nó nhiều lần. Ở đây chúng ta có thể đặt tạo cao OMC truyền đây là truyền ID của check. Hàm cao này nó sẽ có nhiệm vụ đếm vật thể.
đây mình sẽ dùng biến global để gọi thằng cao và thằng data đã được khai báo ở bên trên, và sẽ lấy được center coordinate như chúng ta đã làm khi chúng ta vẽ vừa nãy. Center coordinate để lấy được center coordinate thì chúng ta phải truyền book về đây. Và thêm W H của ảnh. Có chuyển book này. W H. Ok. Đây là từ điểm tâm. Thì khi nào chúng ta sẽ đếm tăng bí đếm lên 1. Chúng ta sẽ thử. Khi những cái điểm màu tròn, điểm tâm màu tròn này nó sẽ đi qua cái vạch này, tức là nó sẽ có điểm y, tức là chiều cao của ảnh này, tọa độ y của nó sẽ lớn hơn cái tọa độ y của đường kẻ màu xanh này. Điểm đó chính là điểm coordinate 1 này, ít lớn hơn điểm màu xanh chính là điểm H. H đây chính là chiều cao của phên trừ đi 350. 350 chính là đường màu xanh của chúng ta. H trừ 350 chính là điểm y màu xanh của chúng ta đã vẽ ở trong Pnode. Các bạn có thể đặt một biến đây để có thể thay đổi cho linh hoạt. Rồi. Đây. Điểm H trừ 350 chính là điểm chúng ta kể cái đường line này. Thì nếu cái điều kiện này xảy ra thì chúng ta sẽ tăng đỉnh cao lên 1 và thêm cái giá trị ID vào trong list này để chúng ta không đếm lại nó nhiều lần, bởi vì sau khi cái vật thể đó đi qua cái vạch thì đến các phên tiếp theo thì vật thể đó nó vẫn có cái điều kiện nó là y lớn hơn cái đường kẻ xanh đó. Chính vì thế chúng ta phải lưu nó vào một chỗ để không phải lặp lại cái thằng data này. Thì để nó không lặp lại thì chúng ta sẽ cần thêm một điều kiện nữa ở đây, ít lớn hơn n id log in data. Okay. Tức là chúng ta đã đếm rồi thì chúng ta sẽ không đếm lại cái object đó.
Thì để hiển thị cái thằng cao này trên frame thì chúng ta sẽ vẽ thêm một giá trị nữa. Ví dụ đây chẳng hạn, chúng ta sẽ sử dụng OpenCV 2 put text. Rồi khai báo biến cao đây. Ví dụ đây. Thêm màu cho chữ, thêm nét 2 font. Đặt đây, khỏi thêm. Ok, xem kết quả. Hình như có gì đó sai sai đây. Đây, điểm cao. W H úp một úp hai. Login. Có chứ mà. Ok, mình đặt sai điều kiện kia. Đây là chính là kết quả. Đến khá chính xác. Ok. Thì đối với cái bài toán đếm vật thể, nếu mà xe đi trên đường hai chiều thì sao? Thì mình nghĩ đây sẽ là một bài tập để các bạn có thể là bằng cách sửa đổi cái hàm cao object này một chút thôi, chúng ta sẽ đến được các video khác, có thể ứng dụng được nó trong các bài toán khác của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.